cây của giá luôn sợ. Tao bị vợ bắt sống thế nào cái may cả. Hãy ra. Định vị ở xe có đéo cãi đi hơn. Vẫn công nhận này. Ông bà Yên kể bảo úi giời ơi, cái sống cách định vị nó còn như ở bánh ra. Úi giời. Không ra hạn định vị Ba ba da ba da ba da ba ba.
focus on yourself, on your faith, on your dreams, on your mind, on your health, yeah. You gotta work, never tell, keep your head down, find what you love and excel, yeah. Push and pull and repel any hate, go create what you want.